Lần đầu ăn thử ớt trái cây, tôi nghe mọi người review là món này nó ngon lắm, nhưng mà tôi hơi bị rén nha mấy bạn. Ăn thử nha. Đây là tôi chấm với muối xí muội. Ngửi thì nó có mùi ớt, nó hơi hăng hăng, nhưng mà ăn xong thấy nó cũng khá là ngọt nha. Tôi sẽ ăn thêm với sốt mayonnaise. Tôi thấy ăn với sốt này ngon không?